biển Đà Nẵng, cái biển rất là đẹp. Đi bộ ra đi, ta làm vòng vô. Không tắm mà cũng phải, không tắm nhưng mà chạm chân xuống biển là được rồi, cũng gọi là tắm. Húng chèo. Một cái nắng chói chang của Đà Nẵng, nhưng mà ra biển thì nó sẽ mát, mát rượi luôn.